Không được trắng vào. Gà này chút qua đen nha. Cái gà cái đen nha. Nói vậy nè, nào nó vô nhà, cái nhà rác đến mà nó không á. Như là cái gì? Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với Thợ Xăm Nghiệp Dư. Thì theo các bạn thấy là hôm nay mình ngồi ở một cái phong cảnh nó hơi khác bình thường một xíu. Đây là dưới quê, nhà của mẹ mình. Dự định hôm nay của mình đó là mình muốn quay lại cái quá trình mình vẽ một cái bức tranh ở đây. Thì mình muốn lấy cái bối cảnh là trước cửa nhà của mình nè, là từ bên trong nhìn ra ngoài. Mình về tới đây thì mình nhận ra là mình không có đem chân máy, cho nên là cái quá trình quay nó hơi gặp trục trặc một xíu. Mình đang phân vân là không biết là sẽ vẽ trực tiếp luôn hay là chụp cái hình lại rồi mình về mình vẽ sau để mình quay lại được cái quá trình cho nó rõ. Giờ mình sẽ giới thiệu trước những cái vật dụng mà mình có ở đây nha. Đây là một cái bức canvas khá là to, chắc là cỡ 70-60 hoặc cỡ đó. Thì mình có mua kèm theo một cái bộ màu nước nữa. Các bạn cũng biết là mình có cái bộ màu Koi Sakura rồi á, nhưng mà mình chưa xài màu nước tiếp bao giờ hết, nên là mình muốn thử coi là nó sẽ như thế nào. Đây là bộ màu mình đã mua. Bộ màu tên là Mary phun 12 màu 9ml. Bên trong nhìn nó sẽ như thế này, nhìn khá là cool các bạn. Mình nghĩ là như vậy mà đem đi vẽ xa thì mình mua mấy cái bộ nhỏ nhỏ này nè, mình khá tiện. Mình không biết nó có nhanh hết không. Thì do mình không có lường trước được là mình sẽ cần một cây cọ lớn, cho nên là mình phải vẽ đỡ bằng cọ nhỏ thôi. Thì mình có 3 cây cọ ở đây. Nếu mà các bạn có thêm một cây cọ đầu lớn hơn vậy nữa thì vẽ ra cái tranh hiệu ứng nó sẽ đẹp và nó sẽ nhanh hơn nhiều. Nhưng mình không có nên mình xài đỡ nha. Mình cũng không biết mua ở đâu ở dưới đây nữa. Và mình đã sắm thêm một cái bay, không biết có cần thiết không, nhưng mà đó giờ mình thấy cái này mình thấy thích cho nên là mình vẫn mua. Nó vẫn sẽ có những cái vật dụng như là rửa cọ rồi khăn đồ thì các bạn cũng đã biết rồi ha, mình không giới thiệu qua nữa. Bây giờ đang là 12 giờ trưa, nắng mình ngồi mình phải nheo mắt đợi nón mà vẫn cảm thấy nắng. Thôi đi tham quan nhà cái ha. Sau khi đuổi gà đuổi vịt thì mình nghĩ chắc là mình sẽ ra góc đằng kia vẽ. Mình đã chụp lại một tấm hình của nhà rồi nên là bắt đầu thôi.
Hồi nãy mình set up ở ngoài này. Đấy, nhưng mà mình lùng quần hồi cái muốn say nắng. Nắng quá, 12 giờ trưa. Thôi, cho nên là mình cho vào đây. Có hai em Kiki ngồi kế đây giải trí. Theo quy trình thì mình phải sketch lại cái tranh trước bằng chì, nhưng mà mình không đem bút chì, không đem gom luôn. Ở đây như bị lú cái gì cũng quên, nên là mình sẽ phát ra bằng cọ luôn. Không biết nó sẽ ra như thế nào đây. Kéo ra tranh vẽ mẫu giáo, mà thôi vui là chính ha. Ghế này nó cũng hơi thấp một xíu. Bây giờ mình sẽ phát cái bút cục của nó ra. Hay quá. Hiện tại thì mình mới xong được chắc cỡ 50% thôi. Nhưng mà có vẻ như là bây giờ mình phải chạy lên Sài Gòn gấp và không kịp hoàn thành cái bức tranh ở đây. Nên là hẹn gặp các bạn ở studio của mình vào tập tiếp theo nha. Ok, bye.